Xin mến chào quý anh chị em các bạn đã trở lại với kênh của mình. Giờ mình hôm nay thì mình cũng tiếp tục với cái chiếc xe cuốc Sumi SH này, nó bị sụp hố đó nha các bạn. Thì bữa trước mà xe này lên không nổi đó, thì cũng có kêu mấy chiếc xe lại kéo mà xe bận quá không có lại kéo được đó các bạn. Bữa nay ở nhà đem qua mấy cái giá đào sơ sơ rồi coi có lên nổi hay không ha. Bữa nay thì lên thì cũng tài xế khác nữa nha các bạn. Sáng giờ lấy giá qua bốc đất. Lên á. Giảng đất. Giảng đất kìa. Giảng đất kìa. Có mưa đêm hôm nước lên láng. Chỉnh bơm lên cho nặng chút coi. Xiết lên đi, đụng, xiết lên là tao ấy đậu lên là nó lên luôn rồi. Nó có đậu lên thôi là bỏ nó được.
có kìa. Xanh. Nè. Đây có một chiếc nè. kêu chiếc đó kẹp kéo lên. Gì nữa là sao? Bây giờ chỉnh ép bơm vô các bạn, ép bơm vô cho máy chạy cho nặng chút đó. Quay kìa, quay xe kìa. Nữa. Cũng như thằng này giờ cái dàn thủy lực nó yếu các bạn. Chạy không lên mà thấy máy nó không có ra khói nhiều ha. Bây giờ chị ép vô, bây giờ để ép bơm vô cho chạy cho nó ra khói coi nó như thế nào nha, lên nổi không. Ngày qua lên không nổi, không có miếng nước, đám mưa đêm hôm quá lớn, có nước luôn. Không thấy khác. Riêng máy chạy nhẹ te. Không nhúc nhích.
Hình như mắc luôn rồi đó mày. Có đó, có cảm giác rồi đó. Coi chạy lớn là mắc. Ồ, nước nhiều quá. Rồi vậy thì cuối cùng bữa nay thì chiếc xe này cũng không có lên nổi nha các bạn. Bữa nay thì cũng chưa lên được. Thì bây giờ chỉ chờ bữa 2 bữa nữa rồi có xe mà nó rảnh thì loại kéo thôi, chứ bây giờ thì có hết cách rồi ha. Rồi cái video của mình cũng xin phép tạm dừng ở đây nha. Cũng xin cảm ơn quý anh chị em và các bạn đã xem cái video của mình. Rồi bye bye. Hẹn gặp lại cái video tiếp theo của mình nữa nha.